Mùa xuân, hoa nở là vì tôi tô màu cho mấy bông hoa này. Tô đủ hoa từ Việt Nam tới Nhật Bản, từ hoa mai tới sakura. Chọn màu cho đôi cánh không thể nào ngọt hơn nữa. Yêu màu hồng và ghét sự giả dối. Từ đầu tới cuối thì đa số là màu tím nên con mắt cũng không ngoại lệ. Và đây là cái bước tâm linh nhất. Cái váy nó nhô lên nhô xuống, mình đi cọ cũng rén theo luôn. Vẽ sai thì cứ auto lấy màu tím lấp lại. Đi được cái nét ngoài rồi thì mừng muốn xỉu luôn. Tiếp theo thì tô kính cho ký tự này nữa là gần xong rồi nè. Xong hai cái chữ này thôi chứ nguyên cái tự này nó chưa có xong. Giờ thì quẹo xuống dưới để viết chữ Dior thế nè. Mà công nhận vẽ logo trên cái váy này y như chơi tàu lượn siêu tốc vậy đó. Cong lên rồi cong xuống rồi quẹo lên quẹo lại. Mệnh danh là nàng thơ thì không thể nào thiếu những bông hoa đúng không? Nhanh tay lấy cái cọ để vẽ thêm vài cái bông hoa nữa. Có hoa rồi thì nhanh tay vẽ thêm lá nữa là xong một cái rừng hoa quá là dễ thương. Xí cái khúc này cho qua ngày makeup cái nha. Đánh cho em hai cái má màu cam đất hơi bị cute luôn. Và ta-da, nàng thơ Dior của ông đã xong rồi nè. Tô xong thì vừa là tượng trang trí mà vừa là ống tiết kiệm nữa. Một công đôi chuyện. Đừng quên follow và thả tim cho ông nha.